Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Mở mắt ra, tôi đã quên rất nhiều chuyện. Trong đầu chỉ còn văng vẳng cảnh gã đàn ông mặt sẹo tát thẳng một cái như trời giáng vào mặt tôi. Mẹ kiếp, mày thật sự là thiên kim tập đoàn Tưởng thì à? Gọi đòi tiền chuộc mấy lần rồi, họ Tưởng kia đều bực bội quát, bảo có bản lĩnh thì tới nhà hát mà lấy tiền đi. Một tên khác đá mạnh vào bụng tôi, rồi túm tóc đập đầu tôi vào tường. Xem ra bắt nhầm rồi. Nghe nói nhà họ Tưởng còn nhận nuôi một đứa con gái, biết đâu con này là đồ giả mạo. Đúng thế, chứ làm gì có chuyện bố mẹ lại mặc kệ con ruột sống chết ra sao. Đó là những lời cuối cùng tôi nghe được trước khi ngất đi. Khi tỉnh lại, tôi nằm trong phòng bệnh, mũi ngập tràn mùi thuốc sát trùng nồng nặc. Cửa phòng bật mở, một người đàn ông trung niên ăn mặc chỉn chu bước vào, bên cạnh là một người phụ nữ khoác tay ông ta. Đi phía sau họ, còn có một cô gái mặc váy công chúa lộng lẫy. Trông bọn họ như một gia đình hạnh phúc, còn tôi lại không nhận ra bất kỳ ai trong số đó. Người phụ nữ nhìn thấy tôi toàn thân bầm tím, vẻ mặt đau đớn, liền đưa tay ôm miệng bật khóc. Đồng Đồng, con thấy sao rồi? Sao bọn chúng lại có thể làm con ra nông nỗi này? Bà ấy muốn tiến lại ôm tôi. Bị người lạ xâm phạm lãnh địa, tôi hoảng loạn lùi về sau. Các người là ai? Đừng lại đây. Phản ứng của tôi khiến người phụ nữ giật mình. Đồng Đồng, sao con lại không biết mẹ là ai? Mẹ đây mà. Cô gái mặc váy công chúa cũng chạy tới, nắm lấy tay tôi. Đồng Đồng, chắc em sợ quá nên tạm thời quên mất ba mẹ và cả chị rồi phải không? Cánh tay tôi chi chít vết bầm, bị cô ta kéo mạnh, theo phản xạ tôi giật tay ra. Cô ta kêu á một tiếng rồi thuận đà ngã xuống đất. Đồng Đồng, sao em mạnh tay vậy chứ? Mạnh tay sao? Tay chân tôi yếu ớt đến nỗi còn không đánh lại nổi mấy đứa trẻ mẫu giáo. Chẳng lẽ cô ta giả bộ? Khi tôi còn chưa hiểu cô gái này đang giở trò gì, người đàn ông bên cạnh đã đen mặt nhìn tôi. Tưởng Thư Đồng, sao con lại đối xử với Tiểu Thúy như vậy? Cô gái được gọi là Tiểu Thúy bám lấy sàn, giả vờ khó nhọc đứng dậy. Chú Tưởng, cháu không sao, chắc là Đồng Đồng giận hai người vì đến xem buổi biểu diễn ballet của cháu, nên em ấy mới bị người xấu bắt cóc, trong lòng hẳn là còn oán giận. Cô ta quay đầu, ánh mắt đầy vẻ ngậm ngùi nhìn tôi, nhưng mà, chú thím vừa nghe tin em gặp chuyện, đã thức trắng đêm ở đồn cảnh sát, đến giờ vẫn chưa về nhà đấy. Đồng Đồng, em có thể ghét chị, nhưng đừng giận bố mẹ em được không? Ồn ào, đau đầu cô ta nói nhiều quá. Cuối cùng, tôi ôm đầu, chui tọt vào trong chăn, khóc đến mức nghẹn thở, tôi căn bản đâu có quen biết các người, thì giận cái gì chứ. Khi bác sĩ chạy tới, ông Tưởng đen mặt hỏi, con bé này có đang giả vờ mất trí không? Trước đây mỗi lần không muốn đi học, nó cũng toàn giả vờ đau bụng đấy. Chắc lần này cũng vậy, ham chơi bị bắt cóc, sợ bị mắng nên bịa chuyện thôi. Vị bác sĩ trẻ nhíu mày, ông Tưởng, bệnh nhân bị tổn thương phần mềm ở nhiều chỗ, chân phải gãy xương, bụng có dấu hiệu xuất huyết nội, phía sau đầu cũng có vết va đập. Theo kết quả kiểm tra, trong não còn tụ máu, khả năng mất trí nhớ là hoàn toàn có thể. Sắc mặt bố tôi càng thêm căng cứng. Người phụ nữ bên cạnh cũng không nhịn được nữa, bật khóc, con gái tôi, thật sự quên tôi rồi sao? Đồng Đồng, Đồng Đồng, bà ta cứ tưởng gọi tôi vài tiếng, Tình mẫu tử sẽ thần kỳ sống lại. Tôi lạnh lùng mở miệng, đừng hỏi nữa, tôi chẳng nhớ gì hết. Nhưng có một điều chắc chắn, các người không phải bố mẹ tôi. Trước khi ngất đi, tôi đã nghe bọn bắt cóc nói rồi. Bố mẹ tôi thà đi xem con nuôi diễn ballet, cũng không tin tôi bị bắt cóc. Chắc chắn không phải ruột thịt. Khuôn mặt người phụ nữ như vừa bị trời giáng sét thẳng xuống đầu. Cuối cùng, tôi vẫn bị đưa về nhà. Trong lúc dưỡng thương, cảnh sát đến điều tra. Theo lời khai của bọn bắt cóc, chúng là dân tỉnh khác, tới thành phố S định bắt cóc một cô tiểu thư nhà giàu kiếm tiền đi đường. Nghe nói ông chủ tập đoàn Tưởng Thị rất có tiền, lại chỉ có một đứa con gái độc nhất, nên bọn chúng ra tay. Ai ngờ sau khi bắt tôi, vợ chồng nhà họ lại tưởng là trò đùa ác ý, chỉ lo đi cổ vũ cho con nuôi là Hà Tiểu Thúy, chẳng thèm xác nhận tin tức của tôi. May mà trong lúc bọn bắt cóc đang đưa tôi di chuyển sang nơi khác, có người qua đường phát hiện bất thường, tôi mới nhặt lại được mạng sống. Nửa tháng sau, tôi được đưa trở lại nhà họ Tưởng. Mẹ tôi thấy áy náy, trong bữa cơm cứ gắp cá cho tôi. Nhưng chỉ cần ngửi thấy mùi tanh, tôi đã muốn buồn nôn. Tay cầm bát cũng theo bản năng rụt lại, miếng cá rơi xuống đất. Rầm. Ông Tưởng ném mạnh đũa xuống bàn, đã bị dạy cho một bài học nhớ đời rồi mà tật xấu kén ăn vẫn chưa bỏ. Không bằng một phần của Tiểu Thúy. Nó còn biết điều hơn mày đấy, lúc ở bệnh viện tao đã muốn mắng mày rồi. Tôi sững người. Nửa tháng nằm viện, ngày nào bố mẹ cũng tới. Nhưng trong tiềm thức, tôi luôn tránh mặt bọn họ. Đặc biệt là khi Hà Tiểu Thúy ríu rít như con ruột, hết sức lấy lòng họ, lại còn quay sang dịu dàng khuyên tôi cố gắng hồi phục để bố mẹ đỡ lo lắng. Tôi chỉ giả vờ ngủ.
Thấy tôi không lên tiếng, mẹ kéo kéo tay bố, anh lại lớn tiếng cái gì? Đồng Đồng còn chưa nhớ ra chuyện cũ mà. Đợi nó nhớ lại rồi, tự khắc sẽ không kén ăn nữa. Mẹ quay sang nhìn tôi, vẻ mặt đầy áy náy, Đồng Đồng, không thích ăn cá cũng không sao, mẹ múc canh gà cho con nhé. Không cần, con no rồi. Tôi đứng dậy, tập tễnh đi về phía phòng mình. Ông Tưởng lại quát lên, người lớn còn chưa ăn xong, mày bỏ đi là cái dạng gì thế hả? Đừng tưởng bị thương mà được nuông chiều. Tôi đưa tay sờ lên những vết thương còn chưa lành trên cánh tay, lạnh lùng ngoảnh lại nhìn ông ta. Thật cảm ơn ngài, nếu sự nuông chiều của các người là thế này, thì thà để tôi chết bên ngoài còn hơn. Tối hôm đó, theo bản năng, tôi lục dưới gầm giường, lôi ra được mấy cuốn nhật ký. Trời ạ, toàn là những dòng nước mắt tủi hờn của quá khứ. Bố tôi là người cứng nhắc, làm việc nghiêm ngặt từng ly từng tí. Ông từng là đồng đội với bố của Hà Tiểu Thúy. Nhưng từ ngày người kia hy sinh vì cứu người, bố tôi đã đưa Hà Tiểu Thúy về nhà, nhận làm con nuôi. Ban đầu, trong nhà có thêm một người chị, tôi còn rất vui. Nhưng không hiểu sao, chẳng bao lâu sau, Hà Tiểu Thúy đã chiếm trọn tình yêu của bố mẹ. Trong mắt người lớn, cô ta là con gái của anh hùng, chắc chắn không thể nói dối. Còn tôi đứa trẻ vốn nghịch ngợm dễ dàng bị những trò vặt vãnh của cô ta chọc giận, suýt nữa còn động tay động chân mấy lần. Có tiền án như vậy rồi, cô ta bắt đầu liên tục mách lẻo trước mặt bố mẹ, tôi kén ăn, học hành lơ đễnh, thậm chí còn qua lại với con trai bên ngoài trường. Lúc đầu, tôi còn cố gắng cãi lại, nhưng bố tôi rất kỳ lạ, ông thà tin người ngoài, cũng chẳng tin đứa con ruột của mình. Mẹ tôi thì nhu nhược, chỉ biết mải mê tụ tập với đám quý bà giàu có, dẫn cả hội đi xem Hà Tiểu Thúy múa ba lê, như thể vậy sẽ nở mày nở mặt hơn. Bà ấy quên mất, tôi cũng từng có tài năng riêng. Năm tôi 10 tuổi, ngón út bị Hà Tiểu Thúy kẹp gãy bởi cánh cửa. Bố mẹ không tin là cô ta làm, cho rằng là tự tôi bất cẩn, rồi còn trách tôi đổ lỗi cho người khác. Từ đó trở đi, tôi không bao giờ chịu đụng vào đàn piano nữa. Tôi đọc đến nửa đêm, mới lật hết 3 cuốn nhật ký dày cộp. Lúc đầu, tôi còn khó hiểu tại sao trải qua bao nhiêu chuyện bất công như vậy, mà bố mẹ vẫn không chịu tin tôi một lần. Đến cuối cùng mới hiểu ra, chỉ vì khi còn nhỏ, tôi từng bày trò giả vờ đau bụng để trốn học một lần. Từ đó, trong lòng bố tôi người đàn ông cố chấp ấy, tôi đã trở thành đứa trẻ sinh ra đã đầy dã tâm và chuyên bịa chuyện. Dù tôi nói gì đi nữa, ông cũng không còn tin tưởng nữa rồi. Giống như cách ông tin rằng, đứa con của đồng đội hy sinh vì cứu người kia nhất định phải là người tốt, trong sáng, không thể mắc sai lầm. Nhưng mà, có đứa trẻ nào lớn lên mà chưa từng phạm sai lầm chứ? Không phải chính nhờ bố mẹ kiên nhẫn sửa chữa từng lần một, mới dần dần nuôi nấng nên những người con tử tế hay sao? Tôi thất vọng vô cùng vì bố mẹ đối xử với tôi như vậy. Đột nhiên cảm thấy, mất trí nhớ cũng không hẳn là chuyện xấu. Bằng không, chỉ cần đọc hết những cuốn nhật ký này, đã đủ để tôi giận đến mức muốn phát điên. Tôi cất mấy cuốn nhật ký đi, trong lòng thầm tính toán kỳ thi đại học sắp đến rồi, chẳng bao lâu nữa tôi sẽ rời khỏi cái nhà này. Chuyện trước đây, cũng chẳng đáng để so đo nữa. Nhưng đúng lúc tôi bước ra khỏi phòng, Hà Tiểu Thúy đã đứng ở cửa đối diện, mỉm cười. Tưởng Thư Đồng, không ngờ bị bắt cóc một lần thôi mà cô cũng học được trò diễn kịch đấy. Đừng giả vờ nữa, tôi biết thừa cô chẳng mất trí gì hết. Nếu thực sự mất trí, vừa rồi nhìn thấy bát canh cá, cô đã không lộ ra vẻ chán ghét giống y hệt như trước. Tôi ghét nhất là nhìn cái bộ mặt của cô. Cô luôn khinh thường tôi từ lúc tôi còn là đứa nhà quê bước chân vào nhà này, cứ tưởng mình là thiên kim cao quý, nhìn người bằng nửa con mắt. Sao cô không chết luôn trong tay bọn cướp đi? Nếu cô chết rồi, thì bố mẹ cô sẽ chỉ còn mỗi mình tôi là con gái. Có vẻ như trước khi mất trí nhớ, tôi đúng là đứa quá ngu ngốc. Không thì, đường đường là thiên kim nhà họ Tưởng, sao lại để một đứa như cô ta leo lên đầu mình? Ngay lúc tôi định đẩy Hà Tiểu Thúy ra, chuông cửa vang lên. Cô ta cong môi, ánh mắt đầy khiêu khích, chắc người mà cô gọi là định mệnh của đời mình đến đón rồi đấy. Nhưng cũng khó nói, cô mất tích cả kỳ nghỉ, giờ lại thương tích đầy mình, chắc gì người ta còn muốn cô nữa. Tưởng Thư Đồng, vận may của cô không kéo dài mãi đâu. Dù là bố mẹ cô, hay người cô để tâm nhất, cuối cùng cũng sẽ đứng về phía tôi thôi. Cô ta thật sự, quá ồn ào, tôi không nhịn nổi nữa. Một chân đá thẳng cô ta xuống cầu thang. Hà Tiểu Thúy ngã lăn ra đất, tư thế thảm hại như chó ăn bùn. Trán cô ta sưng vù thành một cục to tướng. Vừa khóc thút thít, cô ta vừa liếc nhìn tôi, rõ ràng muốn khơi gợi sự thương cảm từ bố mẹ. Quả nhiên, bố tôi lập tức quát lớn, Tưởng Thư Đồng. Chỉ vì không muốn Tiểu Thúy đi múa, mà mày lại bày trò hèn hạ thế này sao? Thấy ông ta vội vàng đổ tội cho tôi mà chẳng cần hỏi rõ đầu đuôi, trong lòng tôi chỉ còn một khoảng trống rỗng, chẳng gợn chút cảm xúc nào.
Tôi đã từng đọc trong nhật ký Hà Tiểu Thúy nhờ múa ba lê mà đoạt về không ít giải thưởng, khiến bố mẹ tôi nở mày nở mặt. Đặc biệt là bố tôi, những người bạn cũ biết ông nhận nuôi con của chiến hữu, còn nuôi dạy thành tài, ai cũng khen ông là người có nghĩa khí, có trách nhiệm. Còn mẹ tôi thì khác. Bà luôn chê tôi không thừa hưởng được nhan sắc của mình, thành tích học tập thì chẳng ra gì, không thể đem ra khoe khoang với ai. Thế là bà đổ hết tâm tư vào cô con nuôi xuất sắc kia. Những quý bà giàu có xung quanh đều khen mẹ tôi rộng lượng, thương con nuôi còn hơn con ruột. Con người đôi khi là vậy. Một khi được dựng lên trên cái gọi là đỉnh cao đạo đức, họ sẽ mê mẩn vai trò cứu thế giả vờ mà mình đang đóng. Dù có phải hy sinh chính đứa con ruột của mình, họ cũng không ngần ngại. Hồi nhỏ, tôi không hiểu chuyện, đã từng khóc lóc, nổi loạn. Nhưng Hà Tiểu Thúy rất giàu hoạt. Khi nhìn thấu lòng bố mẹ, cô ta càng thành thạo trong việc đổ vạ. Cô ta đau bụng tiêu chảy, liền ngậm ngùi mách rằng tôi đã bỏ gì đó vào sữa của mình. Cô ta biểu diễn thất bại, lại khóc lóc tố rằng tôi cố tình gây ồn trước đêm thi để cô ta mất ngủ. Thậm chí nếu cô ta đi ngoài đường mà bị nhét phân bò vào miệng, cũng sẽ đổ cho tôi giật dây con bò làm chuyện đó. Nực cười là, bố tôi tin hết, còn mẹ thì đứng nhìn, chẳng buồn bênh vực. Trước đây, tôi đã tổn thương vô số lần vì sự thiên vị của họ. Nhưng tôi bây giờ, là một người đã từng chết qua một lần rồi. Những chuyện thế này, có gì đáng để tâm nữa chứ? Tôi bình thản thừa nhận, đúng vậy, là tôi đá cô ta đấy. Thì sao? Thấy tôi mặt dày không sợ gì, ông Tưởng càng giơ tay cao hơn, định tát tôi. Nhưng tôi không muốn bị đánh, liền lùi lại mấy bước. Vết thương chưa lành khiến tôi loạng choạng suýt ngã. Không biết là vì áy náy hay vì bị sự lạnh lùng gần đây của tôi làm tổn thương, bà Tưởng cuối cùng cũng chịu mở miệng nói một câu tử tế. Đồng Đồng chân còn bị thương, chắc khó mà đá nổi một người lớn như vậy đâu. Hà Tiểu Thúy lập tức cuống lên, thật mà, chính là Tưởng Thư Đồng làm đấy. Mẹ tôi nhìn tôi một người đang thản nhiên giễu cợt rồi đặt hộp thuốc xuống, nhẹ giọng hỏi, Tiểu Thúy, vậy tại sao Đồng Đồng lại đẩy con? Cô ta vội vàng đáp, cô ấy ghi hận chuyện hôm đi xem con biểu diễn ba lê, nghĩ rằng chú thím thích con hơn thích cô ấy, cho nên. Cô ta còn chưa nói hết, tôi đã ngắt lời, này, cô quên mất tôi bị mất trí nhớ rồi à? Trong mắt tôi, hai người đó chẳng khác gì người lạ, tôi có điên mới đi ghen tị với cô. Mẹ nghẹn ngào, giọng run lên, Đồng Đồng, đừng nói những lời như vậy được không? Mẹ nghe mà đau lòng lắm. Thì kệ bà chứ. Tôi trợn mắt một cách đầy ngán ngẩm, dù sao tôi nói gì các người cũng chẳng tin. Lúc bị bọn bắt cóc dọa giết, các người cũng cho rằng tôi đang bịa chuyện. Giờ tôi nhận rồi đấy, đúng là tôi đá cô ta. Vậy các người vừa lòng chưa? Mẹ tôi ôm ngực, vẻ mặt đau khổ. Ông Tưởng thì nổi giận quát lớn, Tưởng Thư Đồng. Cho dù chuyện này không phải do con đẩy Tiểu Thúy ngã, con cũng không được phép ăn nói với mẹ con kiểu đó. Tôi suýt thì bật cười thành tiếng. Buồn cười thật đấy. Chẳng lẽ trong mắt họ, chỉ có những lời nói dối mới là điều dễ nghe? Hà Tiểu Thúy tức đến tái mét cả mặt. Cô ta nằm mơ cũng không ngờ, cái lối suy nghĩ quái đản của ông Tưởng lại bị tôi dùng chiêu phản đòn làm cho lệch hướng. Nhưng đúng là tiểu nhân vẫn hoàn tiểu nhân, chiêu trò vô số kể. Hà Tiểu Thúy ôm lấy vết thương, vẻ mặt đau đớn thều thào, chú thím đừng vì chuyện này mà cãi nhau nữa. Dù có phải do Đồng Đồng đẩy hay không, cháu cũng không trách cô ấy đâu. Bố tôi nghe xong thì gật gù mãn nguyện. Mẹ tôi thì dè dặt dò hỏi tôi, Đồng Đồng, hay là để mẹ và bố đưa Tiểu Thúy đi bệnh viện băng bó trước, rồi sẽ đưa con về trường nhé. Dù sao nó cũng đang học múa ba lê, nếu bị thương không thi đấu được, mẹ rất khó ăn nói với giới quý bà trong hội. Thật đúng là kiểu chủ nghĩa lợi ích tinh tế điển hình. Đến nước này rồi mà bà ta vẫn không quên cái sĩ diện chết tiệt của mình. Tôi đang định lạnh lùng từ chối thì một giọng nam trong trẻo vang lên, không cần, tôi tới đón Đồng Đồng rồi. Một nam sinh mang dáng vẻ bất cần đời vừa chơi đùa với chìa khóa xe Porsche, vừa xuất hiện trước cửa. Ánh mắt anh ấy rực sáng khi nhìn tôi, bánh bao nhỏ, mới một kỳ nghỉ hè không gặp, em thành ra thế này hả? Mắt tôi cũng sáng bừng lên. Trong nhật ký, chỉ có duy nhất một người gọi tôi là bánh bao nhỏ. Anh ấy tên là Trạm Hành. Là anh trai hàng xóm, lớn lên cùng ông nội. Trạm Hành là kiểu thiên tài bẩm sinh. Lên lớp thì lười biếng, toàn trốn học chơi game. Nhưng mỗi lần trước kỳ thi chỉ cần lật sách vài cái, cũng ung dung giành hạng nhất. Hoàn toàn khác với kiểu mò sách như bố tôi phải học chết lên chết xuống mới có điểm cao. Chính vì vậy, bố tôi cực kỳ chướng mắt Trạm Hành đến tìm tôi. Nhưng Trạm Hành lại cố tình nghịch ngợm, thích làm mấy trò kiểu ông ghét tôi mà chẳng làm gì được tôi. Anh ấy nhảy lớp, sớm hơn bạn bè cùng trang lứa, đã thi đỗ trường đại học nổi tiếng ở nước ngoài. Kỳ nghỉ vừa rồi không về, cũng là vì bế quan ôn luyện, tính dùng 3 năm hoàn thành chương trình để tiếp quản công ty gia đình. Ai ngờ, tôi lại xảy ra chuyện lớn như thế này. Tôi mặc kệ ông Tưởng gào thét giận dữ,
đi thẳng ra cửa theo Trạm Hành rời khỏi nhà. Lên xe, anh ấy cúi người giúp tôi thắt dây an toàn, nghe nói em mất trí nhớ rồi, còn nhớ anh là ai không? Tôi lắc đầu, thế sao lại đi theo anh? Em không ưa cái nhà đó. Anh chọc tức được ông già kia, chứng tỏ kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Trạm Hành bật cười, vừa giận vừa buồn cười, con nhóc vô tâm. Anh còn vất vả xách đống quà từ nước ngoài về cho em đấy. Anh ấy chỉ tay ra ghế sau, ở đó chất đầy kẹo sô-cô-la và bánh kẹo cao cấp, cao như một ngọn núi nhỏ. Tôi với tay lấy một gói. Trạm Hành vừa thấy vết thương trên người tôi, ánh mắt lập tức tối sầm, xót xa đến mức không thể che giấu. Sao không nói cho anh biết? Tôi xé giấy gói, nhét một viên kẹo vào miệng đúng vị vani mà tôi thích. Trong nhật ký cũng từng nhắc đến, khi tôi bị ấm ức, thường chạy ra công viên khu dân cư khóc một mình. Khi ấy, Trạm Hành sẽ ngồi cạnh, vừa lau nước mắt cho tôi, vừa cười trêu, đúng là bánh bao nhỏ, lúc nào cũng chỉ biết chịu đựng, chẳng biết phản kháng. Anh ấy còn nói, khi tôi lớn lên, anh ấy sẽ giúp tôi đuổi hết những kẻ xấu đi. Nhưng tôi biết, người anh hàng xóm tưởng như chẳng để tâm tới điều gì ấy, thực ra cũng rất vất vả. Bố mẹ Trạm Hành mất sớm trong một vụ tai nạn xe, ông nội thì tuổi cao sức yếu. Gia sản nhà họ bị người chú lòng dạ xấu xa chiếm đoạt. Những năm anh ấy đi du học, ngoài mặt là để học hành, nhưng thực chất là âm thầm giành lại quyền thừa kế, nhờ sự hỗ trợ từ tay chân cũ của bố anh ấy. Tôi sợ làm phiền tới kế hoạch trả thù của anh, nên mỗi lần gửi mail đều chỉ kể toàn chuyện tốt. Trạm Hành không rảnh để về nước, chỉ có thể gửi quà cho tôi thay lời quan tâm. Hà Tiểu Thúy cũng thích Trạm Hành, lúc nào cũng tìm cách tranh giành. Nhưng anh ấy chỉ gửi cho cô ta đúng một cái tăm. Hà Tiểu Thúy tức đến mức phát điên, chạy tới tố cáo tôi yêu sớm với bố. Kết quả là tôi bị ăn không ít trận mắng oan. Nhưng giờ thì khác rồi, chỗ dựa của tôi đã trở về. Trạm Hành nhìn tôi thật lâu, rồi bất ngờ xoa đầu tôi, giọng khẽ cười, bánh bao nhỏ, hôm nay thấy em cuối cùng cũng biết đánh trả, anh rất vui. Trước khi xuống xe, tôi còn nghe anh nói, anh về rồi. Từ nay sẽ không để ai bắt nạt em nữa. Vừa vào lớp, tôi đã thấy đám bạn học chỉ trỏ bàn tán. Tưởng Thư Đồng, nghe nói cậu bị bắt cóc rồi à? Còn giữ được trong sạch không đấy? Ngôi trường quý tộc tôi đang học, tập trung không ít con nhà giàu mới nổi. Đám người đó đùa cợt không có giới hạn, biến cả chuyện một cô gái suýt chết thành chủ đề tán nhảm buổi sáng. Ngày xưa chọn học ở đây, chỉ vì mẹ tôi muốn nở mày nở mặt, đuổi theo mốt đăng ký cho con vào trường giới thượng lưu. Dù tôi từng rất nhiều lần nói rằng mình ghét bầu không khí nơi này, bà cũng chẳng buồn để tâm. Trong một môi trường lấy quyền thế làm chuẩn mực, người nào thiếu chỗ dựa thì chỉ có thể làm kẻ bị bắt nạt. Rõ ràng tôi mới là thiên kim chính hiệu, vậy mà sống chẳng khác gì con chuột cống, nhỏ bé, yếu đuối. Mà gốc rễ của tất cả chính là việc tôi lớn lên không có chút cảm giác an toàn nào, không có sự hậu thuẫn của bố mẹ, không có đủ tự tin để ngẩng đầu. Bố tôi từng chỉ tay vào mặt tôi, lạnh lùng quát, chỉ biết tìm lý do thôi. Tiểu Thúy chẳng phải hòa nhập tốt lắm sao? Hà Tiểu Thúy rất biết thời thế, kết thân với đám con trai, còn lén tham gia vào việc bắt nạt tôi. Nực cười là, tôi từng đem sự thật tố cáo với bố mẹ, nhưng họ chẳng tin. Trong mắt họ, tôi bị bắt nạt là đáng đời, phải tự kiểm điểm bản thân. Nhưng bây giờ thì khác, tôi mất trí nhớ rồi. Tôi không còn quan tâm đám bạn nghĩ gì về mình, càng không thèm để ý bố mẹ muốn gì. Tôi lướt thẳng qua những ánh mắt đầy ác ý, tìm chỗ ngồi xuống. Một cô gái nhuộm tóc bạc, dáng điệu kênh kiệu, ném ánh mắt khinh thường tới. Tưởng Thư Đồng, tao chưa ăn sáng, mau đi mua cho tao một chai sữa tươi. Nhật ký có ghi cô ta tên Lý Giai, chị đại trong bọn bắt nạt, cũng là người mà Hà Tiểu Thúy bợ đỡ. Không nhận được phản ứng, mặt Lý Giai tối sầm lại. Hà Tiểu Thúy nói mày đẩy nó ngã cầu thang. Mới nghỉ có một kỳ mà dám vênh mặt lên à? Từng có người nói, để đối phó với mấy chuyện nhức đầu trên đời, chỉ cần nhớ kỹ hai câu, liên quan gì tới tôi, và liên quan gì tới cô. Tôi lập tức thi hành. Lý Giai tức tối, giật phắt ba lô của tôi, hất đống sô-cô-la và kẹo Trạm Hành tặng văng khắp đất. Hôm nay tôi mời, mọi người cứ tự nhiên. Làm chuyện vay mượn ân huệ bằng đồ người khác, Lý Giai đã quá quen tay. Ví dụ như cướp tiền tiêu vặt của tôi để mua kem cho cả lớp ăn, hay cướp luôn túi xách hàng hiệu Trạm Hành gửi về. Tôi từng mách với bố mẹ, nhưng với sự mua chuộc của cô ta cộng thêm lời làm chứng giả của Hà Tiểu Thúy, chẳng ai đứng về phía tôi cả. Chỉ cần nghĩ tới quá khứ mình bị bắt nạt thê thảm đến mức chẳng dám phản kháng, cơn giận trong lòng tôi bùng lên dữ dội. Tôi bóp chặt cổ tay Lý Giai, tự tiện lấy đồ người khác, cô như vậy gọi là trộm cắp đấy. Lý Giai bật cười khẩy như vừa nghe chuyện cười vĩ đại, rồi thuần thục bóp lấy cằm tôi. Dám khiêu khích tao, sao mày không nhảy lầu chết đi cho xong. Tôi không nói nhiều, lập tức lao vào đánh nhau với cô ta,
cả lớp chết sững. Không ai nghĩ, con mèo nhỏ từng mặc cho người ta ức hiếp, lại có ngày dám nổi điên phản kháng như thế. Khi bố mẹ đưa Hà Tiểu Thúy tới, tôi và Lý Giai đã bị giáo viên chủ nhiệm dẫn lên văn phòng viết bản kiểm điểm. Vừa vào, ông Tưởng đã mắng xối xả vào mặt tôi, Tưởng Thư Đồng, là con gái mà đi đánh nhau, không thấy mất mặt à? Những lần bị ông ta mắng chửi vô cớ, bất chấp đúng sai, tôi đã trải qua không biết bao nhiêu lần rồi. Giáo viên chủ nhiệm cũng chẳng dám đắc tội với tôi, càng không dám đắc tội với mẹ của Lý Giai. Ông ta chỉ khéo léo nói rằng, sự việc hôm nay là do chúng tôi tranh chấp vì chút đồ ăn vặt. Bố tôi trừng mắt nhìn tôi, nhà thiếu đồ ăn cho mày à? Có mấy cái kẹo mà cũng không chịu chia sẻ, đúng là ích kỷ. Thật nực cười, dạo này tôi đã nhìn thấu rồi, bố tôi là người cực kỳ sĩ diện. Đặc biệt trước mặt người ngoài, lúc nào cũng sợ bị nắm thóp. Hồi nhỏ, chỉ cần tôi bị giáo viên giữ lại vì chưa làm xong bài tập, ông ta cũng phải xông thẳng đến trường mắng tôi trước mặt cả lớp, còn căn dặn thầy cô đừng nể mặt mà nhẹ tay. Mỗi lần như vậy, Hà Tiểu Thúy đều đóng vai cầu xin tha thứ giúp tôi. Nhưng cô ta càng mở miệng, tình hình càng tệ hơn. Như bây giờ, cô ta tỏ vẻ đau lòng nói, chú Tưởng, Đông Đông chẳng qua không nỡ chia quà của Trạm Hành cho người khác thôi, chú đừng giận em ấy. Đấy, rõ ràng biết bố tôi ghét Trạm Hành, vậy mà cứ lôi ra khơi lại. Ngày xưa, tôi sẽ sợ bố nổi giận, đến thở mạnh cũng không dám. Nhưng bây giờ, tôi còn sợ cái gì chứ? Tôi nhìn thẳng vào gương mặt đen kịt của ông ta, lạnh lùng nói. Đồ người khác tặng tôi thì thuộc về tôi, không ai có quyền thay tôi quyết định cả. Sự khiêu khích ấy khiến lòng tự tôn của ông Tưởng bùng nổ. Ông ta giơ tay lên, và lần này, cú tát thực sự rơi xuống mặt tôi. Một bên má nóng rát như bốc cháy. Mẹ tôi cũng sững sờ, anh. Sao anh có thể đánh con thật chứ? Nó còn chưa hồi phục hoàn toàn mà. Nhưng cái tính bướng bỉnh của ông Tưởng, làm gì có chuyện nhận sai. Cũng giống như tôi bây giờ không đời nào chấp nhận bị ăn một cái bạt tai vô lý mà không đáp trả. Tôi quay đầu nhìn Hà Tiểu Thúy, cơn giận trào dâng. Tại cô đấy, ai bảo cô lắm mồm trước mặt bố tôi. Không đợi ai phản ứng, tôi thẳng tay tát cho cô ta một cái thật mạnh. Sau đó không hề ngần ngại, tát thêm cái thứ hai, trả lại gấp đôi. Rồi mặc kệ cảnh hỗn loạn phía sau, tôi quay người, dứt khoát bỏ chạy ra khỏi văn phòng. Sân thể dục xanh mướt như thảm cỏ, gió nhẹ thổi mơn man. Má tôi vẫn còn rát bỏng vì cái tát, nhưng tâm trạng lại sảng khoái lạ thường. Trong đầu như có một giọng nói vang lên, sớm nên đập cho đóa bạch liên hoa kia một trận rồi. Tôi ngẩng đầu, mỉm cười với bầu trời xanh ngát. Thì ra, khi một người không còn để tâm đến ánh nhìn của thế giới, sẽ có thể buông bỏ tất cả mà sống. Đi ngang qua hội trường của trường, tôi nghe thấy tiếng hợp xướng đang tập luyện. Tiếng ca hấp dẫn tôi bước tới. Một cô giáo mặc váy trắng, xinh đẹp như thiên thần, đi tới trước mặt tôi. Thư Đồng, là em phải không? Cô là cô giáo dạy nhạc, Lâm Tĩnh. Em còn nhớ cô không? Tất nhiên rồi. Trong nhật ký, tôi từng viết cô Lâm là giáo viên tốt nhất mà tôi từng gặp. Cô phát hiện ra năng khiếu ca hát của tôi, từng nhiều lần khuyên mẹ cho tôi học thanh nhạc. Nhưng bố tôi luôn cho rằng người học hát sau này chỉ biết lắc lư trong quán bar để lấy lòng khách. Ngay cả khi tôi đạt giải nhất cuộc thi hát của lớp, trong mắt ông vẫn chẳng bằng Hà Tiểu Thúy học múa ballet vừa cao cấp, vừa nở mày nở mặt. Tôi và cô Lâm trò chuyện rất lâu. Nghe tôi nói thành tích văn hóa không quá nổi bật, ánh mắt cô sáng bừng hỏi. Thư Đồng, em có muốn thi vào trường nghệ thuật không? Cô ấy nghiêm túc nhìn tôi, giọng em thật sự rất đặc biệt. Em là một hạt giống quý mà ông trời ban tặng, đừng để lãng phí. Tôi bỗng hiểu vì sao mình lại thích cô Lâm đến vậy. Cô ấy chưa từng vì những thiếu sót của tôi mà phủ nhận những điểm tốt đẹp tôi có. Cô Lâm mở nắp đàn piano đen, ngón tay lướt đi mềm mại, một bản nhạc ngân vang. Tôi cất tiếng hát, tự do và thả lỏng, tựa như một chú cá bơi lội tự tại trong vùng trời mênh mông. Khi mở mắt ra, bên tai vang lên tiếng vỗ tay vang dội. Đám học sinh trong đội hợp xướng đang nhìn tôi chăm chú. Một cô bé chạy tới đưa tôi chai nước. Chị ơi, giọng chị như được thiên thần hôn vậy, nghe mà em muốn khóc luôn á. Tan học, bố mẹ đến đón Hà Tiểu Thúy, còn tôi thì phải tập tễnh đi bộ mấy cây số về nhà. Lần nào cũng vậy, bố tôi cho rằng chỉ cần trừng phạt vài lần, tôi sẽ chịu cúi đầu, nhận lỗi. Nhưng thời thế đã khác rồi. Người chống lưng cho tôi đã quay về, còn cho tôi cả một dãy số điện thoại, chỉ cần gọi là tới ngay. Vừa thấy vết tát còn hằn trên mặt tôi, Trạm Hành nghiến răng, giọng chất đầy tức giận, ai làm? Tôi kể lại mọi chuyện không thiếu một chi tiết. Anh ấy đập mạnh lên vô lăng, dám động vào người của anh, nhất định phải trả giá. Tôi bật cười khanh khách, nói được phải làm được nhé. Trạm Hành nhìn tôi, ánh mắt đầy kinh ngạc, bánh bao nhỏ, em thay đổi thật rồi. Trước kia, em chỉ biết cố lấy lòng bố mẹ. Tôi nhún vai,
Đó là hồi còn ngu ngốc chưa hiểu chuyện. Bố mẹ không thương mình thì chẳng đáng để mình luyến tiếc. Tôi hào hứng kể với anh ấy chuyện mình muốn thi nghệ thuật. Ánh mắt Trạm Hành trầm xuống, sâu thẳm nhìn tôi, em biết vì sao hồi nhỏ anh chỉ thích chơi với em thôi không? Tôi lắc đầu. Khi đó, bố mẹ anh vừa mất, ngày nào anh cũng ngồi lì một mình. Chỉ có em, líu lo chạy đến bên anh, nhất quyết hát hết mấy bài em học ở mẫu giáo cho anh nghe. Lúc đầu anh thấy em ồn ào phiền phức, nhưng sau đó lại nhận ra giọng hát của em giống như có thể chữa lành mọi vết thương. Về đến nhà, bố tôi lập tức ra lệnh, đi xin lỗi Tiểu Thúy đi. Tại sao? Con đánh người, thì phải nhận lỗi. Tôi ngẩng đầu nhìn ông ta, vậy bố đánh con trước, sao không xin lỗi con đi? Vô phép, làm gì có con cái nào dám bắt bố mẹ xin lỗi. Tôi khẽ nhếch môi cười lạnh. Bố tôi luôn cho rằng mình nắm quyền tuyệt đối, rằng tôi phải phục tùng vô điều kiện. Như lần tôi dị ứng với cá, ông ta vẫn bắt ép tôi ăn cho bằng được, mặc cho tôi nổi mẩn đỏ khắp người. Như lần tôi thích ca hát, ông ta thẳng tay xé nát cuốn sổ lời bài hát mà tôi chép đến tận đêm khuya. Suy cho cùng, cũng chỉ vì cái sĩ diện rẻ tiền tôi là nhất của ông ta mà thôi. Sau khi đọc lại những cuốn nhật ký, tôi đã nghĩ rất nhiều. Tại sao rõ ràng biết bố mẹ đối xử bất công mà tôi vẫn không dám phản kháng? Tại sao trong sâu thẳm lòng mình, tôi vẫn ngây thơ hy vọng được họ thương yêu? Giờ tôi hiểu rồi, tôi giống như một chú voi con bị xích từ bé, lớn lên quen với sợi xích vô hình đó, đến mức quên mất rằng mình có thể vùng ra. Có lẽ, mất trí nhớ chính là món quà ông trời ban cho tôi. Để tôi quên đi sự cam chịu đáng thương kia. Để tôi cố gắng trở thành một cô gái dám ngẩng đầu, dám dũng cảm đối mặt với thế giới. Trạm Hành nghe theo gợi ý của cô Lâm, lặng lẽ mời những giáo viên thanh nhạc giỏi nhất về dạy kèm cho tôi. Song song đó, tôi cũng siết chặt việc học ngoại ngữ và các môn văn hóa. Ngày nào tôi cũng ra khỏi nhà từ sớm, về nhà lúc tối muộn. Bố mẹ tôi bắt đầu có ý kiến, nhưng điểm thi thắng của tôi cứ từ từ đi lên, khiến họ không thể nói thêm lời nào. Lúc này, Hà Tiểu Thúy mới bắt đầu thấy bất an. Thành tích học tập của cô ta vốn chỉ bình thường. Ban đầu, cô ta cũng định như đám bạn cùng lớp. Sau khi tốt nghiệp thì bay ra nước ngoài. Nhưng bố tôi dự định để cô ta thi vào một trường âm nhạc trong nước, nghe nói là di nguyện của bố ruột cô ta. Ông ấy không muốn con gái mình chạy theo đám người ngoại quốc, chỉ mong cô ta an phận làm cô giáo. Vì đó là nguyện vọng của chiến hữu, nên đương nhiên bố tôi đâu dám trái lời. Lần đầu tiên trong đời, tôi cảm thấy cái tính cố chấp của bố tôi cũng có mặt tốt. Để nâng thành tích của Hà Tiểu Thúy, bố mẹ tốn không ít công sức. Tôi chỉ đứng ngoài nhìn, lạnh nhạt như người ngoài cuộc. Dù Hà Tiểu Thúy không ngừng khiêu khích, khoe khoang rằng bố tôi đã đặc biệt mời thầy dạy kèm toán lý hóa về tận nhà cho cô ta. Mẹ tôi cũng giảm bớt tiệc tùng, ân cần chỉ đạo người làm nấu đủ loại đồ bổ. Hôm ấy, khi mẹ bê bát tổ yến vào phòng, tôi đang vùi đầu ôn tiếng Anh. Đồng Đồng, dạo này con không nói chuyện với bố, chẳng lẽ còn giận chuyện cái bạt tai hôm trước à? Bố con ấy mà, hồi nhỏ cũng bị ông nội nghiêm khắc dạy dỗ đấy. Bố chỉ là sợ con hư, nên mới nghiêm một chút thôi. Thật vậy sao? Bố tôi sợ tôi hư. Nếu thực sự quan tâm, sao ông ta chưa từng chủ động mời gia sư cho tôi? Nếu thật sự thương tôi, vậy khi tôi thi trượt, sao ông chỉ lo giữ thể diện làm bố, mà không hề quan tâm đến cảm xúc của tôi? Tôi hờ hững đáp, con biết rồi. Bây giờ con phải ôn bài, mẹ ra ngoài được không? Mẹ tôi nhìn tôi bằng ánh mắt buồn bã, đặt bát tổ yến xuống rồi rời đi. Trước khi đóng cửa, từ phòng bên kia vọng ra tiếng Hà Tiểu Thúy nũng nịu. Thím ơi, thím đối xử với cháu tốt quá, thím đúng là người mẹ tuyệt vời nhất thế giới. Lại trò chia rẽ tình cảm, thật là trẻ con. Tôi cười nhạt, lắc đầu. Tình thương phải lượng nhặt từ lời khen của người ngoài tôi không cần. Cô Lâm hỏi tôi, Thư Đồng, trường mình sắp tổ chức biểu diễn nghệ thuật mừng kỷ niệm ngày thành lập trường, em có muốn tham gia không? Trường tôi là trường quốc tế, hầu hết học sinh đều chuẩn bị cho việc du học. Trước kia, thành tích văn hóa của tôi không tốt, bố tôi cũng định tiện tay ném tôi ra nước ngoài cho khỏi mất mặt. Cô Lâm nói, nếu tôi giành được giải thưởng, không chỉ giúp tôi tự tin hơn mà còn có thể giúp ích lớn khi nộp hồ sơ vào các học viện âm nhạc nước ngoài, mà Trạm Hành thì cực kỳ lợi hại. Anh ấy liên hệ cả một nhóm bạn chơi ban nhạc ở nước ngoài, còn mạnh tay chi tiền mời họ bay sang, với mục tiêu duy nhất giúp tôi luyện tập. Ban ngày tôi học ở trường. Tối đến, tôi tới biệt thự của Trạm Hành gặp mọi người. Bọn họ dạy tôi rằng, cảm xúc quan trọng hơn cả kỹ thuật. Ở cạnh những người cùng chí hướng, nụ cười trên môi tôi ngày càng tỏa sáng. Đêm đó, tôi vui đến mức quên cả giờ giấc. Bố tôi xông vào biệt thự, mặt đen như đáy nồi, sau lưng còn dắt theo Hà Tiểu Thúy. Chắc chắn là cô ta lén bám theo tôi rồi mách lẻo. Bố tôi giận dữ giống lên, giữa đêm hôm khuya khoắt,
Tại sao lại tụ tập với đám Tây Lông không ra gì thế này? Buồn cười thật, nếu ông ta chịu tìm hiểu một chút thì chắc đã bị giá cát xê của nhóm nhạc này dọa cho hồn phi phách tán. Tôi nghiêm túc đáp, nhìn không ra à? Chúng tôi đang học tiếng Anh. Dĩ nhiên, bố tôi không tin lấy một chữ, đồ bất hiếu. Tao sẽ cắt tiền học phí và sinh hoạt phí, cho mày nếm mùi làm công nhân trả lương. Theo sản phẩm. Tôi quay sang Trạm Hành, nhún vai, xem ra ông ấy chuẩn bị đoạn tuyệt quan hệ bố con rồi. Hay là, anh cho em mượn ít tiền. Trạm Hành nở nụ cười bất cần. Đừng nói mượn, cho em hết gia tài cũng được. Anh không giống ai kia tiêu tiền như nước cho con nuôi, còn với con ruột thì keo kiệt từng đồng một. Bố tôi giận đến tím mặt, bởi vì ông ta nhận ra đến cả tiền, cũng không còn trói buộc được tôi nữa. Tôi chuyển ra ngoài sống, tới căn hộ gần trường hơn. Đó là nhà của Trạm Hành. Giáo viên thanh nhạc và thầy cô văn hóa luân phiên tới tận nơi dạy kèm. Tối đến, tôi tập luyện cùng ban nhạc. Mỗi ngày đều trôi qua bận rộn mà đầy ý nghĩa. Mẹ tôi ngồi không yên, mang theo một đống quần áo mới và đồ ăn ngon tới tìm. Đồng Đồng, những lời bố con nói chỉ là lúc nóng giận thôi, đừng để bụng nữa được không? Tôi thờ ơ đáp, không được. Có câu, nước đổ rồi không thể hốt lại. Con không ở nhà cũng tốt mà. Hai người có thể toàn tâm toàn ý cưng chiều Hà Tiểu Thúy rồi. Mẹ tôi cuống quýt, sao có thể so sánh được? Dù gì Tiểu Thúy cũng là người ngoài. Nhưng nghe nói hôm trước mẹ dẫn cô ta đi đặt may lễ phục biểu diễn đắt tiền đẹp mắt lắm. Mặt mẹ tôi thoáng lúng túng, chuyện đó, rõ ràng dặn nó đừng nói mà. Tôi thật sự không quan tâm đâu, tình cảm thích cho ai là quyền của các người, tôi không xen vào. Cũng như vậy, các người đừng mong đứa con mà các người chưa từng hết lòng yêu thương sẽ đáp lại các người. Mẹ tôi nghẹn lời, đôi mắt đỏ hoe, nhớ hồi nhỏ, con suốt ngày ôm chặt chân bố mẹ, không chịu rời nửa bước. Đồng Đồng, sao bây giờ lại xa cách với bố mẹ như vậy? Chẳng lẽ mất trí nhớ rồi, là có thể hoàn toàn bỏ rơi bố mẹ sao? Tôi lạnh lùng tiễn bà ta ra cửa, chính các người đã bỏ rơi tôi trước. Khi các người chọn yêu thương con nuôi hơn cả con ruột, cũng chính tay bóp chết đứa con gái ngốc nghếch trước kia rồi. Yêu thương nếu không dành đúng lúc, thì sau này cũng không cần nữa. Nước mắt mẹ tôi cứ thế tuôn rơi. Ngày diễn văn nghệ kỷ niệm thành lập trường, lũ con nhà giàu thi nhau khoe khoang. Có đứa mặc đồ haute couture từ Paris nhảy múa, có đứa dàn dựng cả kịch bản hoành tráng, thậm chí còn có đứa thuê ca sĩ hạng 3 trong nước về làm trợ diễn. Hà Tiểu Thúy mặc váy diễn do mẹ tôi đặt may, múa ballet rất đúng chuẩn, kết thúc còn quay lại đắc ý nhìn tôi cười. Đến lượt tôi lên sân khấu, tôi mặc một chiếc áo thun phối với chiếc quần rách gối giản dị, hòa vào phong cách cùng nhóm bạn ban nhạc. Dưới khán đài, bố tôi nhíu mày đến mức có thể kẹp chết cả đàn ruồi. Ban đầu, khán giả còn xì xầm chê bai, bảo tôi dẫn theo lũ ngoại quốc lôm côm. Nhưng rất nhanh, tất cả im bặt. Chúng tôi quá xuất sắc. Vừa cất tiếng, giống như có thần linh giáng trần, nghiền nát toàn bộ những màn biểu diễn trước đó. Bản nhạc kết thúc, âm hưởng còn vang mãi trong không gian. Những bạn học mê nhạc quốc tế kích động tới mức ôm mặt hét lên. Trời ơi, tưởng Thư Đồng mời được cả ban nhạc đoạt giải quốc tế về sao? Cuối cùng, chúng tôi thắng áp đảo, giành giải nhất không chút bất ngờ. Cô Lâm chạy lên sân khấu, xúc động ôm chầm lấy tôi, còn tặng tôi một bó hướng dương rực rỡ. Đồng Đồng, cô biết em là người tuyệt vời nhất mà. Ừ, tôi cũng biết. Đứng trên sân khấu, tôi nhìn thấy ánh mắt ngưỡng mộ từ bao người. Ánh hào quang lần đầu tiên thực sự bao phủ lấy tôi. Nhiều bạn học chen chúc tới xin chữ ký, khẳng định chắc nịch, tôi nhất định sẽ nổi tiếng. Lý Giai thì thất thểu rời đi nghe nói nhà cô ta gặp khủng hoảng tài chính, phải chuyển trường. Tôi đoán chắc là do Trạm Hành ra tay. Dù sao, anh ấy từng nói sẽ tặng tôi một món quà xả giận khi tôi bước sang tuổi 18. Bố tôi lần đầu tiên tận mắt thấy đứa con gái bất tài trong mắt ông tỏa sáng, nhưng chỉ có thể mím môi, không nói nổi một lời. Mẹ tôi định xin chụp ảnh chung, nhưng tôi còn bận tiễn nhóm anh em trong ban nhạc ra sân bay, không có thời gian để ý. Ngồi chờ ở sân bay, tôi lần đầu tiên thấy mẹ tôi đăng ảnh tôi lên mạng xã hội, caption, con gái giành giải nhất, thật tự hào. Còn nhớ, trước kia mỗi lần Hà Tiểu Thúy đoạt giải ballet, bà ta đều đăng ảnh chụp chung, đăng hẳn 9 tấm. Có một người gì rất quý mến tôi, không nhịn được mà châm chọc dưới bài đăng. Không có lấy một tấm ảnh chụp chung, chắc chắn là con ruột không đấy. Tôi mỉm cười, trả lời gì ấy bằng một icon mặt cười, rồi đứng dậy cùng Trạm Hành tiễn bạn bè. Nhìn chiếc máy bay dần khuất bóng trên bầu trời, tôi cười nói với Trạm Hành. Kéo cả một dàn cao thủ tới đỡ cho một người như em biểu diễn, cảm giác như dùng dao mổ trâu GIEC gà vậy. Trạm Hành nhéo nhẹ má tôi, biết mấy người họ trước khi đi còn nói gì không? Tôi nhìn vào đôi mắt sáng lấp lánh của anh, lắc đầu. Anh ấy mỉm cười, you're gonna be a superstar.
Nhìn theo chiếc máy bay vút lên trời cao, tôi biết một ngày nào đó, tôi cũng sẽ có đôi cánh của riêng mình, mạnh mẽ mà bay xa. Ngày sinh nhật tôi, Hà Tiểu Thúy có một buổi diễn ba lê. Mẹ tôi nói, biểu diễn xong, bố mẹ sẽ đưa con đi ăn bánh kem, được không? Buổi diễn này rất quan trọng với Tiểu Thúy, ảnh hưởng đến việc nó có thể thi đậu vào học viện nghệ thuật trong nước hay không. Hà Tiểu Thúy chưa bao giờ khá nổi trong việc học hành. Cuối cùng, bố tôi đành phải vung tiền ra giải quyết. Tôi nhìn mẹ, giọng bình thản, hôm nay là sinh nhật con. Việc hai người vắng mặt chính là món quà tuyệt vời nhất. Bố tôi tức đến mức gân xanh nổi đầy trán, Tưởng Thư Đồng. Tao đã nhịn mày quá đủ rồi, còn định mượn cớ mất trí nhớ để lừa dối đến bao giờ? Tôi bật cười mỉa mai, đến nước này, ông vẫn nghĩ tôi giả vờ mất trí để cầu xin thương hại à? Phải cảm ơn trời đất vì tôi đã quên sạch các người. Nếu không, bị thiên vị lần này qua lần khác, chắc tôi đã trầm cảm rồi tự tử từ lâu. Tôi thẳng tay ném ra mấy cuốn nhật ký. Bên trong ghi lại từng lần sinh nhật lần nào cũng bị Hà Tiểu Thúy chiếm mất, bằng cách giả bệnh, lấy cớ diễn xuất, hoặc bày trò tưởng niệm bố ruột. Những lúc tôi cần một chút yêu thương, các người lại đẩy tôi đi như món đồ thừa. Giờ thì, tôi không cần các người nữa. Các người nên cảm thấy may mắn vì tôi chọn cách quên, chứ không phải hận. Rời khỏi nhà, Trạm Hành đưa tôi tới vòng đu quay cao nhất thành phố. Từ trên cao nhìn xuống, cả thành phố lung linh ánh đèn hoa lệ. Anh ấy đã chuẩn bị sẵn hoa hồng thơm ngát và bánh kem dâu tây. Bánh bao nhỏ, chúc mừng em đã trưởng thành. Tôi chu môi làm nũng, em lớn rồi, sao còn gọi là bánh bao nhỏ? Trạm Hành khẽ nhéo mũi tôi, trong lòng anh, em mãi mãi là cô nhóc ôm búp bê khóc hu hu ngày nào. Nhìn mà chỉ muốn bảo vệ cả đời. Khoảng cách giữa hai chúng tôi gần tới mức có thể nghe thấy nhịp thở nóng hổi. Một luồng cảm xúc mạnh mẽ, không thể nhìn thấy nhưng lại tràn ngập quanh tôi. Khi tôi còn đang ngơ ngác, Trạm Hành đã đeo một sợi dây chuyền hình nốt nhạc lấp lánh lên cổ tôi. Anh từng nghĩ sẽ giữ em ở bên cạnh mãi mãi. Nhưng bây giờ, anh biết em xứng đáng đứng trên sân khấu sáng nhất thế giới. Sợi dây chuyền này là bùa hộ mệnh cho em. Bất kể em đi tới đâu, anh cũng sẽ luôn ở bên em. Tôi hiểu, anh không nỡ để tôi đi, nhưng càng không muốn bóp chết đôi cánh bay cao của tôi. Vậy nên, anh lựa chọn hứa hẹn chỉ cần tôi gọi một tiếng, dù xa đến đâu, anh cũng sẽ tìm đến bên tôi. Rời khỏi khu vui chơi, tôi phát hiện có cả chục cuộc gọi nhỡ tất cả đều là từ bố tôi. Về tới nhà, ông ta chỉ thẳng vào mặt tôi quát lớn, Tưởng Thư Đồng, mày đã làm gì Tiểu Thúy? Hà Tiểu Thúy nằm dài trên sofa, chân được băng kín, vẫn còn lấm tấm vết mờ. U thấm ra ngoài. Ghim đinh vào đế giày của con bé, mày còn là người không hả? Tôi nhớn mày, bằng chứng đâu? Bọn tao tìm thấy một hộp đinh trong phòng mày, còn muốn chối cãi. Hà Tiểu Thúy vừa khóc vừa nức nở, Đồng Đồng, chị biết em chưa từng muốn chị ở lại đây. Chị đã nhường nhịn đủ thứ, chẳng tranh giành gì với em. Vậy mà em còn hủy hoại tương lai của chị, thật quá đáng. Tôi lười biếng lấy điện thoại ra, bật đoạn video giám sát. Trên màn hình rõ rành rành cảnh Hà Tiểu Thúy lén lút nhét hộp đinh vào phòng tôi. Vì sợ có kẻ té máy đồ đạc, tôi đã lắp camera mini trong phòng. Không có chứng cứ, 10 cái miệng cũng cãi không lại. Tôi lạnh lùng nhìn bố, đừng tự cho mình thông minh quá. Bố tưởng Hà Tiểu Thúy cam tâm tình nguyện làm cô giáo dạy múa sao? Cô ta còn ôm giấc mơ to hơn đấy. Ở cái thế giới hào nhoáng ấy, được bố mẹ nuông chiều như vậy, cô ta sớm muộn gì cũng sẽ nảy sinh dã tâm. Tiểu Thúy đâu có định nghe theo bố sắp xếp. Cô ta cố tình phá hỏng buổi biểu diễn để không phải thi vào cái trường nghệ thuật trong nước. Thực ra, cô ta đã nhắm sẵn trường đại học nước ngoài rồi, visa cũng làm xong, chỉ chờ có người ngốc nào chịu móc tiền ra thôi. Hà Tiểu Thúy cuống quýt phủ nhận, không phải thế đâu. Nhưng lần đầu tiên, bố tôi không tin lời cô ta nữa. Ông ta nhìn cô ta, thất vọng ra mặt, Tiểu Thúy, con làm chú quá thất vọng. Tôi quay người rời đi, mẹ tôi vội đuổi theo, nắm lấy tay tôi, Đồng Đồng, hay là con dọn về nhà đi, được không? Nếu không, các dì hỏi đến, mẹ cũng không biết giải thích thế nào. Giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Tôi chỉ nhìn mẹ bằng ánh mắt đầy thất vọng, không. Sau đó, tôi đóng sầm cửa lại, để tất cả những quá khứ nực cười ấy ở lại phía sau. Cuối cùng, tôi đã đậu vào một trường đại học âm nhạc danh tiếng quốc tế. Vừa học thanh nhạc, vừa học sáng tác. Những kỳ nghỉ, tôi cùng bạn bè rong ruổi khắp các con phố, khám phá những tòa lâu đài cổ, tìm kiếm món ăn ngon, thưởng thức vẻ đẹp Bắc Âu. Ngày nào cũng bận rộn đến mức không kịp thở, nhưng lòng đầy vui vẻ. Thỉnh thoảng, tôi đăng tác phẩm của mình lên mạng xã hội. Không ngờ lại bất ngờ bùng nổ nổi tiếng. Một nhà sản xuất âm nhạc hàng đầu chủ động liên hệ, muốn ký hợp đồng với tôi. Trạm Hành lập tức bay qua, giúp tôi kiểm tra kỹ mọi điều khoản.
Chỉ sau khi xác nhận bên kia đưa ra điều kiện tốt hơn cả việc anh thành lập công ty riêng cho tôi, anh mới để luật sư bắt đầu soạn thảo hợp đồng. Không lâu sau đó, bài hát của tôi bùng nổ. Lượt phát vượt mốc 10 triệu, lượng người hâm mộ tăng chóng mặt. Tôi còn chưa tốt nghiệp đã phát hành album đầu tiên của mình. Mở liên tiếp mấy buổi concert, chỗ nào cũng kín chật người. Bố mẹ muốn tới trường thăm tôi, nhưng tôi chẳng có thời gian. Bố tôi nổi giận, gọi tới liên tục hơn 20 cuộc điện thoại, tới mức điện thoại tôi suýt sập nguồn. Ông ta gào lên, Tưởng Thư Đồng, bây giờ muốn gặp mày một lần còn khó hơn lên trời à? Tôi nhàn nhạt đáp, sau này có chuyện gì thì liên hệ với quản lý của tôi trước đi, chắc dễ hơn đấy. Thái độ kiểu gì vậy? Tao là bố mày, mày còn coi tao là bố mày nữa không? Không còn đâu, con gái ông Tưởng Thư Đồng đã chết từ cái ngày bị bắt cóc rồi. Chết trên đường hai người dửng dưng đi xem con nuôi múa ba lê ấy. À đúng rồi, có một chuyện không biết các người có hứng thú không? Trạm Hành từng điều tra ra bọn bắt cóc năm đó và Hà Tiểu Thúy vốn cùng quê. Đào sâu hơn, tuyến đường tôi đi hôm đó là do cô ta tiết lộ ra ngoài. Ngay cả ngày xảy ra vụ việc cũng do cô ta tính toán cẩn thận. Vì cô ta biết chắc, nếu phải chọn, bố mẹ tôi cũng sẽ chọn cô ta chứ không phải tôi. Tin tức đó, đối với bố tôi, chẳng khác nào một quả bom dội thẳng vào tim. Trong lòng ông ta luôn mang ảo tưởng, Chiến Hữu là anh hùng, con gái của anh hùng đương nhiên cũng là người tốt. Nhưng thực tế, cùng ăn một thứ gạo, cũng nuôi ra trăm ngàn kiểu người khác nhau. Mỗi con người chỉ trưởng thành theo cách của riêng mình. Tình cảm của bố tôi dành cho tôi luôn đầy mâu thuẫn. Từ nhỏ, ông ta đã áp đặt những tiêu chuẩn khắc nghiệt lên tôi. Chỉ cần tôi không đáp ứng kỳ vọng, ông liền dùng lời lẽ cay nghiệt và sự lạnh nhạt để trừng phạt. Dần dần, tôi trở nên tự ti, nhạy cảm, thành tích học tập cũng tụt dốc không phanh. Nhìn thấy tôi thất bại, bố lại càng thất vọng. Thế là vòng luẩn quẩn đó cứ lặp đi lặp lại mãi không dứt. May mắn thay, trong quãng thời gian mất trí nhớ ấy, tôi đã quên mất những xiềng xích bố mẹ áp đặt lên mình. Tôi tìm lại ánh sáng trong chính con người mình. Tôi nhận được cơ hội trở về nước mở concert. Giới quý bà thành phố nô nức kéo nhau đi mua vé. Vé khó khăn lắm mới giành được, họ tới trước mặt mẹ tôi khoe khoang. Thật ghen tị, con gái chị chắc chắn để chị ngồi ghế VIP rồi nhỉ. Mẹ tôi chỉ biết câm lặng, không dám mở miệng. Tôi để dành vé cho cô Lâm và đám em khóa dưới ở đội hợp xướng. Chỉ duy nhất không chừa lại cho gia đình mình. Khi biết bố tôi tiếp tục chi tiền cho Hà Tiểu Thúy học lên cao đẳng, tôi đã quyết định hoàn toàn cắt đứt mọi ràng buộc còn sót lại. Không cam tâm, ông ta mua vé ở chợ đen vào xem concert. Tôi không biết họ ngồi ở xó xỉnh nào, tôi chỉ biết sân khấu trước mặt rất lớn, rất lộng lẫy. Tôi đứng nơi ánh đèn rực rỡ nhất, làm điều tôi yêu thích nhất. Ngày hôm đó, tôi gửi lời cảm ơn tới rất nhiều người. Có Trạm Hành người từ nhỏ đến lớn chưa từng rời bỏ tôi. Có cô Lâm người luôn động viên tôi theo đuổi ước mơ. Có những người bạn đã đồng hành, hỗ trợ tôi trên con đường sáng tác, duy chỉ không có bố mẹ. Bởi vì, trên phương diện làm bố làm mẹ, họ còn tệ hơn cả người dưng. Kết thúc chương trình, mẹ tôi nghẹn ngào chặn tôi lại. Đồng Đồng, con thật sự không cần mẹ nữa sao? Tại sao đối xử với mẹ còn tệ hơn người ngoài? Bố tôi hiếm hoi lên tiếng giải thích. Không phải bố không muốn xử lý chuyện Tiểu Thúy. Nhưng nó không còn bố mẹ, còn con bây giờ cái gì cũng có, đừng tính toán nữa được không? Tôi khẽ siết chặt ngón út, ánh mắt lạnh lẽo, trước khi về nước, tôi đã nhớ lại rất nhiều chuyện. Ông bà còn nhớ ngón tay út của tôi bị gãy thế nào không? Hôm đó cũng là sinh nhật tôi. Lần đầu tiên, tôi tự mình học cách đệm đàn vừa hát. Mẹ tôi lần đầu tiên trước mặt các quý bà, nở mặt khen tôi. Hà Tiểu Thúy thấy vậy, nổi cơn ghen tị. Cô ta không chịu được việc tôi có thể tỏa sáng, bèn nghĩ cách đập gãy ngón tay út của tôi rồi còn đổ hết trách nhiệm cho người khác. Nực cười là, bố tôi lại tin ngay rằng tôi bịa chuyện. Bởi vì trong mắt ông, tôi đã có tiền án nói dối, nên dĩ nhiên lần này cũng là vu khống. Kể từ đó, tôi không chạm vào piano nữa, cũng thôi không cất tiếng hát nữa. Mẹ tôi vừa khóc vừa nói, nước mắt nước mũi chảy be bét, đều do mẹ mờ mắt, tin nhầm người. Bố tôi cũng thở dài, bố không ngờ, con bé đó nhỏ thế mà tâm địa đã sâu như vậy. Tôi lạnh lùng lướt qua những lời hối hận vô nghĩa ấy. Đứa trẻ không có bố mẹ chống lưng, sống còn khổ hơn cả mồ côi. Khi tôi bị bắt cóc, bọn bắt cóc đe dọa rằng nếu không giao tiền, chúng sẽ xâm hại tôi. Nhưng các người, đứng trước điện thoại, lại nói con gái bỏ nhà đi đêm không về, chết cũng đáng đời. Lần đầu tiên, tôi thấy bố tôi sụp đổ trước mặt mình. Ông ta ôm mặt bật khóc, Đồng Đồng, bố không cố ý. Bố cứ tưởng đó chỉ là trò đùa ác ý thôi. Tôi bật cười lạnh lẽo, nhưng người bình thường, dù chỉ có một phần ngàn khả năng, cũng thà tin còn hơn để mất đi người thân. Chứ không phải vội vàng thách thức bọn bắt cóc,
khiến nguy hiểm thực sự ập tới con mình. Bố tôi hoàn toàn sững sờ. Trạm Hành, từ đầu vẫn lạnh lùng đứng nhìn, bỗng buông lời châm biếm. Nghe nói những người bố không biết nhận lỗi, kỳ thực đều là những kẻ ngu muội thất đức, tâm không sáng thì chỉ mọc đầy cỏ dại. Đúng vậy, để giúp tôi trả thù, Trạm Hành ra tay tàn nhẫn, liên tiếp cướp đi mấy dự án lớn của bố tôi. Anh cười như một con cáo đẹp trai, ông già cổ hủ nhà em, năm đó chẳng qua chỉ là gặp thời. Nếu không thì lấy gì mà huy hoàng, nhưng thời đại đã khác. Anh sợ ông ta sớm muộn cũng phá sạch tiền cưới của em, nên dứt khoát dành trước về giữ hộ. Đối với Hà Tiểu Thúy, Trạm Hành càng không nương tay. Anh khiến cô ta mất sạch mọi thứ đã chiếm được từ gia đình tôi, rơi thẳng xuống đáy. Một người quen sống trong nhung lụa như cô ta, nào chịu nổi cuộc sống cơ cực. Để được ở nhà đẹp, Hà Tiểu Thúy chạy đi làm tình nhân cho một cậu bạn cũ giàu có, còn cố tình mang thai. Mẹ cậu ta vì danh tiếng gia đình, ép cô ta phá thai. Trong lúc chạy trốn, Hà Tiểu Thúy bị xe tông, đứa bé không giữ được. Tử cung bị hủy, chân cũng gãy. Ngày Hà Tiểu Thúy khóc lóc lết về xin tha, mẹ tôi giận đến nỗi tát cô ta mấy cái liên tiếp. Nếu không phải tại mày ly gián, tao cũng không mất đứa con gái của tao. Ngay cả bố tôi cũng không kiềm chế nổi, đá cô ta mấy phát, ánh mắt đầy cam phẫn. À phải, suýt quên kể. Sau buổi concert đó, tôi và Trạm Hành dọn đến Đế Đô, chính thức nói lời tạm biệt với nơi này. Công ty của bố tôi phá sản. Bố mẹ dọn về khu ổ chuột trong thành phố, ngày nào cũng cãi nhau vì chuyện vặt vãnh. Chẳng bao lâu sau, bố tôi phát hiện mình bị bệnh tim. Trong căn phòng trọ chật hẹp, ngoài việc đi làm những công việc tay chân nặng nhọc, mẹ tôi chỉ còn biết ôm nhật ký tôi từng viết mà khóc cạn nước mắt. Đó là cuốn nhật ký tôi đã bỏ lại. Trong đó, tôi từng ghi, tôi có một người bố nóng này, cứ giận lên là bắt tôi quỳ phạt, đứng phạt. Ông ấy thiên vị đứa con nuôi Hà Tiểu Thúy một cách lộ liễu. Hồi nhỏ, tôi thích ca hát. Tôi dành tiền tiêu vặt mua đĩa nhạc về học theo. Hà Tiểu Thúy biết được, mách lẻo với bố, khiến ông ta xé tan cả quyển sổ. Chép lời bài hát của tôi. Điều đau đớn nhất là việc học. Chỉ vì tôi không thể đạt điểm tuyệt đối, bố đã mắng tôi như mắng một đứa rác rưởi không xứng đáng tồn tại. Tôi từng rất muốn học tốt, nhưng bị ông ấy mắng chửi không ngừng, tôi dần dần sợ hãi, rồi rơi tự do không thể gượng dậy. Những trò bẩn thỉu của Hà Tiểu Thúy rất vụng về, nhưng bố thì cứ thiên vị cô ta, còn căm ghét tôi biết nói dối. Mãi đến sau này, tôi mới hiểu. Có lần bố uống say, vô tình thốt ra bí mật giấu trong lòng, hồi còn nhỏ, ông ta từng ăn cắp tiền trong nhà, không nhận tội, khiến ông nội đuổi bà nội ra khỏi nhà. Bà nội bị chôn vùi ngoài đường vì đất lở. Vì ám ảnh đó, khi nhìn thấy tôi nói dối, ông ta liền mặc định tôi là ác quỷ. Nhưng con quỷ thực sự chính là ông ta, người đã trút hết bóng ma gia đình lên đầu đứa con gái của mình. Còn mẹ tôi thì chỉ như một dây tơ héo úa, suốt đời bám vào đàn ông mà sống. Nếu một ngày nào đó bố tôi sụp đổ, bà ta chắc chắn cũng không sống nổi. Nhưng người tôi ghét nhất vẫn là Hà Tiểu Thúy. Nếu không có sự xuất hiện của cô ta, có lẽ tôi sẽ không hận bố mẹ đến vậy. Có lẽ tôi vẫn sẽ mời họ tới dự đám cưới của mình. Sau này, tôi kết hôn với Trạm Hành. Quả thật, tôi không mời bố mẹ tham dự. Trạm Hành bao chọn một hòn đảo, mời ông nội cùng những người tôi từng cảm ơn trong concert, tổ chức cho tôi một hôn lễ ấm áp và hạnh phúc. Trong suốt buổi lễ, điện thoại tôi reo liên tục. Một dãy số lạ gọi đến không ngừng. Tôi biết là bố mẹ. Có lẽ họ chỉ muốn hỏi một câu, con gái à, hôm nay con có hạnh phúc không? Nhưng tôi không nghe máy. Giống như cái đêm họ lạnh lùng buông bỏ tôi trong tay bọn bắt cóc năm xưa. Tôi cũng sẽ không bao giờ để cơn ác mộng ấy quay lại lần nữa. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.